Dân số ký, chương 16. Sự phản loạn của Cô-rê, Đa-thang và A-bi-ram. Và Cô-rê, con trai của Dít-xê-ha, cháu của Kê-hát, chít của Lê-vi, giục theo mình Đa-thang và A-bi-ram, con trai của Ê-li-áp, cùng với Ôm, con trai của Phê-lết, cháu Ru-bên. Các người này, với 250 người trong dân Israel, vốn là quan tướng của hội nghị viên của hội đồng, có danh giá, đều hiệp nhau giấy nghịch cùng Môi-se và A-rôn mà rằng: thôi đủ rồi, vì cả hội chúng đều là thánh và Đức Giê-hô-va ngự ở trong. Vì sao các ngươi tự cao trên hội chúng của Đức Giê-hô-va? Môi-se nghe điều đó, bèn sắp mặt xuống đất, nói cùng Cô-rê và hết thảy kẻ hiệp với người mà rằng: sáng mai Đức Giê-hô-va sẽ tỏ cho biết ai thuộc về Ngài và ai là thánh. Ngài sẽ khiến người đó lại gần Ngài, tức khiến người nào mà Ngài đã chọn lấy đến gần Ngài. Hỡi Cô-rê, hãy làm điều này. Ngươi và hết thảy kẻ hiệp với ngươi hãy cầm lư hương. Sáng mai hãy để lửa ở trong và bỏ hương ở trên trước mặt Đức Giê-hô-va. Người nào mà Đức Giê-hô-va sẽ chọn lấy là người thánh. Hỡi con cháu Lê-vi, thôi đủ rồi. Môi-se nói cùng Cô-rê rằng: hỡi con cháu Lê-vi, bây giờ hãy nghe. Về phần các ngươi, Đức Chúa Trời của Israel đã biệt các ngươi riêng ra với hội chúng Israel và khiến các ngươi đến gần Ngài, đặng làm công việc trong đền tạm của Đức Giê-hô-va, đặng trực hầu việc trước mặt hội chúng. Việc ấy há là nhỏ mọn sao? Ngài biểu ngươi, hết thảy anh em ngươi với con cháu Lê-vi đến gần Ngài, các ngươi lại còn kiếm chức tế lễ nữa sao? Vì vậy, ngươi và toàn bè đảng của ngươi đều hiệp lại nghịch cùng Đức Giê-hô-va. Vì A-rôn là ai mà các ngươi làm bầm cùng người? Môi-se sai đòi Đa-thang và A-bi-ram, con trai Ê-li-áp. Nhưng hai người đáp rằng: chúng tôi không đi lên đâu. Há là điều nhỏ mọn mà ngươi đã đem chúng ta ra khỏi xứ đượm sữa và mật, đặng làm cho chúng ta chết trong đồng vắng, mà ngươi lại còn muốn lấn lướt trên chúng ta nữa sao? Quả thật, ngươi không có dẫn chúng ta đến trong một xứ đượm sữa và mật đâu. Ngươi không cho chúng ta đồng ruộng hay là vườn nho làm sản nghiệp đâu. Ngươi toàn khoét mắt của dân này ư? Chúng ta không đi lên đâu. Môi-se nổi giận lắm, thưa cùng Đức Giê-hô-va rằng: xin đừng kể đến của lễ trai chúng nó nữa. Tôi không có bắt nơi chúng nó một con lừa nào, và tôi cũng không có làm hại một ai trong bọn chúng nó. Đoạn, Môi-se nói cùng Cô-rê rằng: ngày mai, ngươi và toàn bè đảng ngươi với A-rôn hãy ra mắt Đức Giê-hô-va. Mọi người hãy lấy lư hương mình, bỏ hương ở trong, rồi mỗi người dâng lư hương mình trước mặt Đức Giê-hô-va, tức là 250 cái lư hương. Ngươi và A-rôn, mỗi người cũng phải có lư hương mình. Vậy, mỗi người lấy lư hương mình, để lửa vào, bỏ hương lên, rồi đứng tại cửa hội mạc luôn với Môi-se và A-rôn. Cô-rê hiệp cả hội chúng nghịch lại Môi-se và A-rôn tại cửa hội mạc. Sự vinh quang của Đức Giê-hô-va hiện ra cùng cả hội chúng. Đoạn, Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se và A-rôn rằng: hãy tách khỏi giữa hội chúng này, thì ta sẽ tiêu diệt đó trong một lát. Hai người bèn sắp mặt xuống đất mà rằng: ôi Đức Chúa Trời là Chúa của thần linh mọi xác thịt, chỉ có một người phạm tội mà Chúa lại nổi giận cùng cả hội chúng sao? Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: hãy nói cùng hội chúng mà rằng: hãy giang ra khỏi chung quanh chỗ ở của Cô-rê, Đa-thang và A-bi-ram. Môi-se đứng dậy, đi lại phía Đa-thang và A-bi-ram. Các trưởng lão Israel đi theo người. Người nói cùng hội chúng rằng: bây giờ hãy giang ra khỏi trại của các người hung ác này, và chớ đụng đến vật chi thuộc về họ, e các ngươi sẽ chết vì những tội của họ chăng? Vậy, dân sự giang ra khỏi tứ phía chỗ ở của Cô-rê, Đa-thang và A-bi-ram. Đa-thang và A-bi-ram ra đứng tại cửa trại với vợ, con trai và con nít mình. Môi-se bèn nói rằng: nhờ điều này, các ngươi sẽ biết rằng Đức Giê-hô-va có sai ta đặng làm các điều này, và ta chẳng làm sự chi tự ta. Nếu các kẻ đó chết như mọi người khác chết, nếu họ đồng chịu số phận chung như mọi người, thì Đức Giê-hô-va không có sai ta.
Nhưng nếu Đức Giê-hô-va làm một sự thật mới, nếu đất há miệng ra nuốt họ và mọi món chi thuộc về họ, nếu họ còn đương sống mà xuống âm phủ, thì các ngươi sẽ biết rằng những người này có khinh bỉ Đức Giê-hô-va. Vừa khi Môi-se nói dứt các lời này, đất ngay dưới chân họ bèn nứt ra, há miệng nuốt họ, gia quyến và hết thảy phe Cô-rê cùng tài sản của chúng nó. Các người đó còn đương sống và mọi vật chi thuộc về họ đều xuống âm phủ. Đất lấp lại và chúng nó bị diệt khỏi hội chúng. Cả Israel ở chung quanh nghe tiếng họ la đều chạy trốn, vì nói rằng chúng ta hãy coi chừng kẻo đất nuốt chúng ta chăng. Rồi một ngọn lửa từ Đức Giê-hô-va lòe ra thiêu hóa 250 người đã dâng hương. Đoạn Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: hãy nói với Ê-lê-a-sa, con trai thầy tế lễ A-rôn, biểu lượm các lư hương ra khỏi chỗ lửa cháy và đổ lửa của các lư hương nơi xa, vì lư hương đã nên thánh. Còn những lư hương của các người đã phạm tội cùng sanh mạng mình, người ta phải lấy làm thành những tấm vát mỏng để bọc bàn thờ. Bởi các lư hương đã dâng trước mặt Đức Giê-hô-va và đã thành thánh. Những tấm vát đó sẽ dùng làm một dấu cho dân Israel. Vậy, Ê-lê-a-sa, thầy tế lễ, lấy những lư hương bằng đồng của các người bị thiêu đã dâng lên, và người ta làm thành những tấm vát mỏng để bọc bàn thờ. Ấy là một kỷ niệm cho dân Israel, để người nào ngoại dòng A-rôn chớ đến gần đặng xông hương trước mặt Đức Giê-hô-va, kẻo e đồng số phận cùng Cô-rê và bè đảng người, theo lời Đức Giê-hô-va đã cậy Môi-se truyền dạy. Ngày mai, cả hội dân Israel lẩm bẩm cùng Môi-se và A-rôn mà rằng: hai người đã làm chết dân của Đức Giê-hô-va. Khi hội chúng đương hiệp nhau nghịch cùng Môi-se và A-rôn, thì ngó về hướng hội mạc, sải thấy trụ mây bao phủ hội mạc, và sự vinh quang của Đức Giê-hô-va hiện ra. Môi-se và A-rôn đứng trước mặt hội mạc. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: hãy giang ra khỏi giữa hội chúng này, thì ta sẽ tiêu diệt nó trong một lát. Nhưng hai người sắp mặt xuống đất. Rồi Môi-se nói cùng A-rôn rằng: hãy cầm lấy lư hương để lửa từ trên bàn thờ vào, bỏ hương lên trên, mau mau đi đến hội chúng và làm lễ chuộc tội cho họ, vì sự thạnh nộ của Đức Giê-hô-va đã nổi lên và tai vạ đã phát khởi. A-rôn bèn cầm lấy lư hương y như Môi-se đã biểu, chạy đến giữa hội chúng. Kìa, tai vạ đã phát khởi giữa dân sự. A-rôn bèn bỏ hương vào và làm lễ chuộc tội cho dân sự. Người đứng giữa kẻ chết và kẻ sống, thì tai vạ bèn dừng lại. Có 14.700 người chết vì tai vạ này, trừ ra những kẻ đã bị chết vì cớ Cô-rê. Đoạn A-rôn trở về cùng Môi-se tại cửa hội mạc, rồi tai vạ ngừng lại. Dân số ký chương 17. Cây gậy của A-rôn chứng cớ quyết về chức tế lễ của người. Kế đó, Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: hãy nói cùng dân Israel và biểu rằng mỗi chi phái của họ phải đem nộp cho ngươi một cây gậy, nghĩa là 12 cây gậy bởi các quan trưởng của mỗi chi phái. Ngươi phải đề tên mỗi người trên cây gậy của mình và đề tên A-rôn trên cây gậy của Lê-vi, vì phải có một cây gậy cho mỗi trưởng tộc. Ngươi phải để các gậy đó trong hội mạc trước hôm bản chứng, là nơi ta gặp ngươi. Hễ người nào ta chọn lấy thì cây gậy người đó sẽ trổ hoa. Vậy ta sẽ làm cho nín đi trước mặt ta những lời lầm bầm của dân Israel đã phát ra đối nghịch cùng các ngươi. Môi-se nói cùng dân Israel, thì hết thảy trưởng tộc tùy theo chi phái mình đem nộp cho người một cây gậy, tức là 12 cây. Gậy của A-rôn ở giữa các cây gậy khác. Môi-se để những gậy đó trong trại bản chứng trước mặt Đức Giê-hô-va. Ngày mai, khi Môi-se vào trại bản chứng, sải thấy cây gậy A-rôn về nhà Lê-vi đã trổ hoa.
Nó có nước mục, xanh hoa và trái hạnh nhân chín. Môi-se bèn rút các cây gậy khỏi trước mặt Đức Giê-hô-va, đoạn đưa cho cả dân Israel. Các người đều thấy và mỗi người lấy gậy mình lại. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: hãy đem cây gậy của A-rôn để lại trước hòm bản chứng, đặng giữ làm một dấu cho con cái phản nghịch. Ngươi phải làm cho nín đi những lời lầm bầm đối nghịch cùng ta, hầu cho dân chúng chặn chết. Môi-se làm như vậy, tức làm y như Đức Giê-hô-va đã phán dặn mình. Dân Israel nói cùng Môi-se rằng: này, chúng tôi bị diệt, chúng tôi bị chết, chúng tôi chết mất hết thảy. Phàm ai đến gần đền tạm của Đức Giê-hô-va đều chết. Có lẽ chúng tôi phải chết hết sao? Dân số ký chương 18. Chức phận và phần huê lợi của những thầy tế lễ và người Lê-vi. Đức Giê-hô-va bèn phán cùng A-rôn rằng: ngươi, các con trai ngươi và tông tộc ngươi phải mang lấy những tội lỗi phạm trong nơi thánh. Còn ngươi và các con trai ngươi phải mang lấy những tội lỗi phạm trong chức tế lễ. Cũng hãy biểu đến gần ngươi các anh em mình là chi phái Lê-vi, tức tông tộc ngươi, đặng các người đó hiệp với ngươi và hầu việc ngươi. Nhưng ngươi và các con trai ngươi phải ở trước trại bản chứng. Các người đó sẽ gìn giữ điều chi ngươi truyền dạy, và điều nào thuộc về cả trại. Chỉ không nên lại gần những vật thánh, cũng đừng lại gần bàn thờ, e khi chúng nó phải chết, và các ngươi cũng chết luôn chăng. Vậy, các người đó sẽ hiệp với ngươi, coi sóc điều chi thuộc về hội mạc, và giữ công việc của trại. Một người ngoại nào chẳng nên đến gần các ngươi. Các ngươi phải coi sóc điều chi thuộc về nơi thánh và bàn thờ, để đừng có sự thạnh nộ cùng dân Israel nữa. Còn ta đây, trong dân Israel, ta đã chọn lấy anh em các ngươi là những người Lê-vi mà ban cho các ngươi, vì đã dâng cho Đức Giê-hô-va rồi, đặng làm công việc của hội mạc. Nhưng ngươi và các con trai ngươi phải kỹ lưỡng lo cho xong chức tế lễ, quản trị các điều chi thuộc về bàn thờ và vật chi ở trong phía và trong màn. Các ngươi phải làm việc mình tại đó. Chức tế lễ của các ngươi là một việc ta phong cho như một của ban. Người ngoại nào đến gần sẽ bị xử tử. Đức Giê-hô-va lại phán cùng A-rôn rằng: này, ta cử ngươi coi sóc các lễ vật của ta thâu lấy về mọi vật mà dân Israel đã biệt riêng ra thánh. Cứ một lễ định đời đời, ta ban những lễ vật này cho ngươi và cho con trai ngươi như một phần riêng mà phép sức giàu truyền cho. Trong các vật rất thánh không có thiêu hóa mà dân Israel dâng cho ta, này là phần sẽ thuộc về ngươi. Hết thảy lễ vật của họ, nào của lễ chay, nào của lễ chuộc tội, nào của lễ chuộc sự mắc lỗi, những vật rất thánh này đều sẽ thuộc về ngươi và các con trai ngươi. Ngươi phải ăn nó trong nơi rất thánh. Mọi người nam phải ăn lấy, ấy sẽ làm một vật thánh cho ngươi. Vật này cũng sẽ thuộc về ngươi. Phàm lễ vật nào mà dân Israel dâng dơ lên và đưa qua đưa lại, thì ta cứ một lệ định đời đời mà ban cho ngươi và các con trai con gái ngươi. Ai trong nhà ngươi tinh sạch sẽ được ăn các món đó. Ta cũng đã ban cho ngươi những vật đầu mùa mà dân Israel sẽ dâng cho Đức Giê-hô-va. Hết thảy phần dầu, rượu ngọt và lúa miếng nhất hạn. Mọi hoa hỏa đầu mùa của đất sanh sản mà dân Israel dâng cho Đức Giê-hô-va đều sẽ thuộc về ngươi. Ai trong nhà ngươi tinh sạch sẽ được ăn lấy. Phàm vật chi mà dân Israel phú dân sẽ thuộc về ngươi. Mọi con đầu lòng của các xác thịt hoặc người hoặc vật mà dân Israel dâng cho Đức Giê-hô-va đều sẽ thuộc về ngươi. Nhưng ngươi phải chuộc lại con đầu lòng của loài người và cũng phải chuộc lại con đầu lòng của thú vật ô uế. Về sự chuộc lại, ngươi phải chuộc lại những con từ 1 tháng trở đi, theo giá định của ngươi là 5 siết lơ bạc, theo siết lơ của nơi thánh. 1 siết lơ của nơi thánh là 20 gera. Nhưng ngươi chớ chuộc lại con đầu lòng của bò cái, hoặc con đầu lòng của chiên cái, hay là con đầu lòng của dê cái. Ấy là những vật thánh. Ngươi phải rưới huyết nó trên bàn thờ và xông mở nó làm của lễ, dùng lửa dâng lên có mùi thơm cho Đức Giê-hô-va. Thịt nó sẽ thuộc về ngươi như cái o dân đưa qua đưa lại và cái giò hữu. Ta cứ lệ định đời đời ban cho ngươi.
các con trai và các con gái ngươi hết thảy lễ vật thánh mà dân Israel dâng dơ lên cho Đức Giê-hô-va. Ấy là một giao ước bằng muối đời đời, không bỏ được, trước mặt Đức Giê-hô-va cho ngươi và cho dòng dõi ngươi. Đoạn, Đức Giê-hô-va phán cùng A-rôn rằng, ngươi sẽ không có cơ nghiệp trong xứ dân Israel, vì chẳng có phần cho ngươi nữa giữa dân đó. Ta là phần của ngươi và là cơ nghiệp của ngươi ở giữa dân Israel. Còn về con cháu Lê-vi này, ta đã ban cho làm cơ nghiệp. Mọi thuế 1/10 của Israel làm lương về công việc mình làm trong hội mạc. Dân Israel chớ lại gần hội mạc nữa, e phải mắc tội và chết chăng. Nhưng ấy là người Lê-vi sẽ làm công việc của hội mạc. Bằng có phạm tội thì tự mang lấy. Chúng nó sẽ không có phần cơ nghiệp giữa dân Israel. Ấy sẽ là một lệ định đời đời trải qua các thế đại. Vì ta đã ban cho người Lê-vi làm cơ nghiệp những thuế 1/10 của dân Israel, dâng dơ lên cho Đức Giê-hô-va. Bởi cớ đó, ta đã phán về họ rằng họ sẽ không có cơ nghiệp giữa dân Israel. Đoạn, Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng, ngươi cũng phải truyền cho người Lê-vi rằng, khi nào các ngươi đã lãnh của dân Israel thuế 1/10 mà ta đã ban về phần dân đó, đặng làm cơ nghiệp của các ngươi, thì hãy lấy 1/10 của vật thuế 1/10 mà làm của lễ dâng dơ lên cho Đức Giê-hô-va. Lễ vật dâng dơ lên của các ngươi sẽ kể như lúa mì, lấy nơi sân đạp lúa, và như sự đầy dẫy của hầm rượu. Thế thì, trong những thuế 1/10 mà các ngươi lãnh nơi dân Israel, thì cũng phải lấy ra 1/10 làm lễ vật dâng dơ lên cho Đức Giê-hô-va, và giao lễ vật của Đức Giê-hô-va đó cho A-rôn, thầy tế lễ. Trong những lễ vật lãnh được, các ngươi phải lấy ra phần tốt nhất, biệt riêng ra thánh, mà dâng dơ lên cho Đức Giê-hô-va. Ngươi phải nói cùng người Lê-vi rằng, khi nào các ngươi đã dâng dơ lên phần tốt nhất của thuế 1/10, thì sẽ kể cho người Lê-vi như huê lợi của sân đạp lúa và như huê lợi của hầm rượu vậy. Các ngươi và gia quyến các ngươi phải ăn nó trong nơi nào cũng được, vì là công giá mình về việc các ngươi làm trong hội mạc. Bởi cớ ấy, khi các ngươi đã dâng dơ lên phần tốt nhất, các ngươi sẽ không mắc tội, sẽ không làm ô uế những vật thánh của dân Israel, và các ngươi không chết đâu. Dân số ký, chương 19. Sự giết con bò sắc hoe, nước tẩy uế. Đức Giê-va lại phán cùng Môi-se và A-rôn rằng, này là lệ định của luật pháp mà Đức Giê-va có truyền rằng, hãy nói cùng dân Israel và biểu dẫn đến người một con bò cái tơ sắc hoe, không tật, không vít và chưa mang ách. Đoạn, phải giao nó cho Ê-lê-a-sa, thầy tế lễ, dẫn ra ngoài trại quân, rồi người ta giết nó trước mặt người. Ê-lê-a-sa, thầy tế lễ, sẽ dùng ngón tay nhúng huyết nó, rải 7 lần trên phía trước của hội mạc. Người ta sẽ thiêu con bò cái tơ đó trước mặt người, là thiêu da, thịt và huyết với phẫn nó. Kế đó, thầy tế lễ sẽ lấy cây hương nam, chùm kinh giới và màu đỏ sậm, liệng vào giữa đám lửa thiêu con bò cái tơ. Đoạn, thầy tế lễ phải giặt áo sống và tắm mình trong nước. Sau rồi vào trại quân bị ô uế đến chiều tối. Kẻ nào thiêu con bò cái tơ phải giặt áo sống và tắm mình trong nước, bị ô uế đến chiều tối. Một người tinh sạch sẽ hốt tro con bò cái tơ đổ ngoài trại quân, trong một nơi tinh sạch. Người ta phải giữ tro đó cho hội dân Israel để dùng làm nước tẩy uế. Ấy là một của lễ chuộc tội. Kẻ nào hốt tro con bò cái tơ phải giặt áo sống mình và bị ô uế đến chiều tối. Điều này sẽ làm một lệ định đời đời cho dân Israel và cho khách ngoại bang kiều ngụ dựa dân đó. Ai đụng đến một xác chết của người nào sẽ bị ô uế trong 7 ngày. Ngày thứ 3 và ngày thứ 7, người ấy phải dùng nước này làm cho mình được sạch thì sẽ được sạch. Còn nếu ngày thứ 3 và ngày thứ 7 không làm cho mình được sạch thì người vẫn không tinh sạch. Phàm người nào đụng đến xác chết của người nào và không làm cho mình được sạch thì sẽ gây cho đền tạm của Đức Giê-hô-va bị ô uế. Người đó sẽ bị trút khỏi Israel. Vì nước tẩy uế không có rải trên mình người, nên người vẫn ô uế.
sự ô uế của người vẫn ở trên mình người vậy. Luật về lễ làm sạch cho người và cho đồ đạc bị ô uế. Này là luật pháp, khi có một người nào chết trong trại, bất kỳ ai vào trại và mọi vật chi ở trong đều sẽ bị ô uế trong 7 ngày. Phàm bình đựng nào để trống, không có nắp đậy, buộc theo, thì sẽ bị ô uế. Ngoài đồng, ai đụng đến hoặc một người bị gươm giết, hoặc một xác chết, hoặc hài cốt loài người, hay là một cái mã, thì sẽ bị ô uế trong 7 ngày. Về kẻ bị ô uế, người ta phải lấy tro của con sinh đã bị thiêu đặng chuộc tội, để trong một cái bình và đổ nước chảy lên trên. Đoạn, một người tinh sạch sẽ lấy chùm kinh giới nhúng vào nước, rồi rải trên trại, trên các bình, trên những người có tại đó và trên người đã đụng, hoặc những hài cốt, hoặc một người bị giết, hoặc một xác chết, hay là một cái mã. Ngày thứ 3 và ngày thứ 7, người tinh sạch phải rải nước đó trên người bị ô uế. Và ngày thứ 7, người tinh sạch sẽ làm cho người được sạch. Người đương được sạch phải giặt áo sống mình, tắm mình trong nước và đến chiều tối mới được tinh sạch. Còn người nào sẽ bị ô uế mà không làm cho mình được sạch, một người như vậy sẽ bị truất khỏi hội chúng, vì người đã làm cho nơi thánh của Đức Giê-hô-va bị ô uế. Nước tẩy ô uế không có rưới trên mình người vẫn ô uế. Ấy sẽ là một lệ định đời đời cho dân sự. Người nào rải nước tẩy uế sẽ giặt áo sống mình. Kẻ nào đụng đến nước tẩy uế sẽ bị ô uế đến chiều tối. Phàm vật chi mà người ô uế đụng đến đều sẽ bị lây ô uế. Còn ai đụng đến người đó sẽ bị lây ô uế đến chiều tối. Dân số ký chương 20. Miriam qua đời. Tháng Giêng, cả hội dân Israel tới đồng vắng Sin và dừng lại tại Ca-đe. Miriam qua đời và được chôn tại đó. Sự lầm bầm của dân sự, Môi-se làm cho hòn đá phun nước ra. Và không có nước cho hội chúng uống, chúng bèn giấy loạn cùng Môi-se và A-rôn. Dân sự cãi lộn cùng Môi-se mà rằng: anh em chúng tôi đã chết trước mặt Đức Giê-hô-va, chớ chi chúng tôi cũng đồng chết luôn thể. Sao người đem hội chúng của Đức Giê-hô-va vào đồng vắng này, làm cho chúng tôi và súc vật của chúng tôi phải chết? Sao người khiến chúng tôi đi lên khỏi xứ Ê-díp-tô, đặng dẫn đến chỗ độc này, là nơi người ta không gieo mạ được, và chẳng có cây vả, cây nho, cây lựu, và cũng không có nước uống? Môi-se và A-rôn bèn lui khỏi mặt hội chúng, đến tại cửa hội mạc, sắp mặt xuống đất. Và sự vinh quang của Đức Giê-hô-va hiện ra cùng hai người. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: hãy cầm lấy cây gậy ngươi, rồi nói với A-rôn anh ngươi, hãy truyền nhóm hội chúng, và hai ngươi phải nói cùng hòn đá trước mặt hội chúng, thì hòn đá sẽ chảy nước ra. Ngươi sẽ khiến nước từ hòn đá chảy ra cho hội chúng và súc vật của họ uống. Vậy, Môi-se cầm lấy cây gậy ở trước mặt Đức Giê-hô-va như Ngài đã phán dặn. Môi-se và A-rôn truyền nhóm hội chúng đến trước hòn đá mà nói rằng: hỡi dân phản nghịch, hãy nghe, chúng ta há dễ khiến nước chảy từ hòn đá này ra cho các ngươi được sao? Môi-se giơ tay lên, đập hòn đá 2 lần bằng cây gậy mình. Nước bèn chảy tràn ra nhiều, họ chúng uống và súc vật họ uống nữa. Đoạn, Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se và A-rôn rằng: bởi vì hai ngươi không có tin đến ta, đặng tôn ta nên thánh trước mặt dân Israel. Vì cớ đó, hai ngươi sẽ không đem hội chúng này vào xứ mà ta đã cho nó đâu. Ấy, đó là nước của Meriba, tức là nơi dân Israel cãi trả cùng Đức Giê-hô-va. Ngài tự nên thánh trước mặt dân đó. Vua Edom không cho Israel đi ngang qua xứ mình. Đoạn, từ Ca-đe, Môi-se sai sứ giả đi đến vua Edom, đặng nói rằng: Israel là em vua có nói như vậy:
Vua biết các sự tai nạn đã xảy đến cho chúng tôi. Và tổ phụ chúng tôi đi xuống xứ Ai-cập là làm sao? Chúng tôi đã ở lâu tại xứ Ai-cập, nhưng dân xứ đó đã bạc đãi chúng tôi và tổ phụ chúng tôi. Chúng tôi có kêu la cùng Đức Giê-hô-va. Ngài có nghe thấu tiếng kêu, bèn sai một thiên sứ dẫn chúng tôi ra khỏi xứ Ai-cập. Này, chúng tôi hiện ở tại Ca-đe, là thành ở nơi đầu bờ cõi của vua. Xin cho phép chúng tôi đi ngang qua xứ vua. Chúng tôi sẽ chẳng đi ngang qua đồng ruộng, sẽ chẳng đi ngang qua vườn nho, và chúng tôi cũng sẽ chẳng uống nước các giếng. Chúng tôi sẽ đi theo con đường cái của vua, không xoay qua bên hữu, cũng không xoay qua bên tả, cho đến chừng nào đã đi ngang qua khỏi bờ cõi của vua. Nhưng Edom đáp rằng, ngươi chớ khá đi ngang ranh ta. Bằng cương, ta sẽ cầm gươm ra đón ngươi. Dân Israel tâu rằng, chúng tôi đi theo đường cái, nếu chúng tôi và bầy súc vật chúng tôi uống nước của vua, thì chúng tôi sẽ trả tiền. Xin chỉ để cho đi bộ ngang qua, không chi khác nữa. Nhưng Edom đáp rằng, ngươi chẳng được qua đâu. Edom bèn đem quân chúng rất đông, tay cầm binh khí, ra đón Israel. Ấy vậy, Edom không cho phép Israel đi ngang qua bờ cõi mình. Israel trở đi khỏi người. Aaron qua đời. Cả hội dân Israel đi từ Ca-đe đến núi Hô-rơ. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se và Aaron trên núi Hô-rơ tại bờ cõi xứ Edom mà rằng, Aaron sẽ về nơi tổ phụ mình, vì người không được vào xứ mà ta đã ban cho dân Israel đâu, bởi vì tại nước Meriba các ngươi đã bội nghịch điều răn ta. Hãy bắt Aaron và Ele-asa con trai người biểu đi lên núi Hô-rơ. Đoạn hãy lột áo sống Aaron mặc cho Ele-asa con trai người. Ấy tại đó Aaron sẽ được tiếp về qua đời. Vậy Môi-se làm y như Đức Giê-hô-va đã phán dặn. Ba người đi lên núi Hô-rơ, cả hội chúng đều thấy. Môi-se lột áo sống Aaron mặc cho Ele-asa con trai người. Aaron chết tại đó trên chót núi. Rồi Môi-se và Ele-asa đi xuống. Cả hội chúng thấy Aaron đã tắt hơi rồi, bèn khóc người trong 30 ngày.